nay Việt Nam chiến thắng, cảm giác như là đất nước được giải phóng thêm một lần nữa. Rất đông bà con ra đường reo ho sung sướng. Bác từ trên cầu bác xuống. Tôi là hôm nay phải đi bộ, đi xe là được. Ùn tắc hết rồi. Đấy. Vòng bâm gõ. Dập cờ. Đây ở những quảng trường nhỉ.
khách nó bơm thùng mà bơm. Bơm rồi. Cô cả. Trên kia vẫn thở rồi. Tại bây giờ đi bộ nhanh hơn đi xe máy. Việt Nam vô địch. Giờ sang được, không sang được. Giờ sang được, không sang được.